5,5 tỷ cho một căn nhà cấp 4 cộng thêm 10 căn nhà trọ, mặt tiền đường xe tải 6 m, ngay cầu vượt đường Hoàng Phan Thái, giáp ranh giới với Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Từ đây chúng ta di chuyển đi chợ Bình Chánh hay bệnh viện Nhi đồng chỉ khoảng 5 phút xe máy. Tổng diện tích là 784 m², có 20 m² đất thổ cư và 544 m² đất lúa. Hiện trạng full mặt bằng. Căn nhà cấp 4 có 2 phòng ngủ, 10 căn nhà trọ đã cho thuê full phòng với giá 1,2 triệu trên tháng. Còn đất trống để trồng rau có thể tận dụng để xây thêm nhà trọ, tăng thêm thu nhập. Pháp lý sổ hồng riêng, giá bán tổng chỉ 5,5 tỷ đồng, có thương lượng. Anh chị nào quan tâm xin liên hệ với em ạ. Kính mời anh chị xem nhà.